Quang Viên xin kính chào quý vị khán thính giả của VNTV và xin chào đón quý vị đến với chương trình 20 phút với Quang Viên. Kính thưa quý vị, 20 phút với Quang Viên, quý vị sẽ có một câu chuyện mới. 20 phút với Quang Viên, quý vị sẽ có một khuôn mặt mới. Và đặc biệt, 20 phút với Quang Viên, quý vị sẽ có được một niềm vui mới trong cuộc sống của chúng ta. Quang Viên xin chào đón quý vị một khuôn mặt rất là mới trong cộng đồng của San Diego của chúng ta, đó là bà Bonnie Dumanis. Bà là giám đốc điều hành của văn phòng biện lý của quận hạt San Diego, của San Diego County District Attorney. Bonnie, welcome to our show tonight. Thank you for having me. We are very glad to have you on board. When we talk about the district attorney, a lot of people in San Diego, they do not fully understand the role of the district attorney. So can you give us a narrative, a story of what is the district attorney? Well, we prosecute all felonies in the county of San Diego and misdemeanors everywhere but the city of San Diego. Kính thưa quý vị, văn phòng biện lý của quận hạt San Diego là một văn phòng chuyên môn bắt và xử những vụ cướp tại vùng San Diego, quận hạt San Diego và không thuộc vào thành phố San Diego. So under your leadership, since you took over the office in 2003, I believe Yes. that's the correct year, you will manage to maintain a 94% conviction rate. That is not just a number that happened overnight. How did that happen? We created a good and diverse team of people. We brought everybody together and they worked very hard, not just to prosecute criminals, but to do prevention too, which is what we're here to talk about tonight. Kính thưa quý vị, câu hỏi mà công viên được đặt ra đó là dưới sự hướng dẫn và của bà Bonnie Dumanis, văn phòng biện lý của quận hạt San Diego có được con số là 94% kết tội của những người đã phạm tội ở San Diego. Làm cách nào mà văn phòng biện lý này có thể làm điều này xảy ra? Đó là nhờ sự hướng dẫn của bà Bonnie cũng như là tất cả các nhân viên từ mọi gốc khác nhau làm việc chung với cộng đồng của chúng ta. Và đó cũng là câu chuyện mà buổi tối hôm nay công viên sẽ được gửi đến quý vị. Chúng ta sẽ nói về cái vấn đề gọi là Workers' Compensation Fraud, nói về sự gian dối trong cái insurance của việc làm chúng ta, cũng như là khi một người gian dối như thế nào. When we talk about workers' compensation fraud, is it as simple as somebody exaggerate on their medical condition so they can get pay and then work at another place, pay cash, or is it more than that? Well, it's two kinds of things. One is for businesses, they have to pay insurance for their workers, and for workers, they have to make sure that they are not creating a fraud by saying they have an injury that they don't have. So how do you have a team to send out to the community to educate people and prevent those from happening? How do you do that? Well, first, there's a $4 billion problem with workers' compensation fraud in California. And we have 75 people between the Department of Insurance and our office that focus just on prosecuting fraud but also preventing it. Kính thưa quý vị, cái con số mà nói lên cho cái con số về đồng tiền mà để cho những người mà đã phạm tội về worker compensation fraud, nói về những người phạm tội về bảo hiểm của việc làm cũng như là bảo hiểm về cá nhân, nó mang tới con số hàng tỷ, đó là 4 tỷ hàng năm. Và văn phòng biện lý của quận hạt San Diego đã có hơn 75 nhân viên làm việc chung với Department of Insurance để đi ra ngoài làm việc chung với tất cả những cái cơ quan hay là những nơi nào có những người nào đang bị những cái sự khó khăn về trong cái sự worker compensation fraud này. So with the team that you have in working with the Department of Insurance, do you have a bilingual team that can go out there to help to educate the community in a different background with different language? They have language barriers because sometimes people are afraid to come to talk to the DA office or even pick up the phone to call you guys. How do you do that? Well, we have a team of people that are going around to all of our diverse and rich cultures around San Diego, which is what we're doing right now today, to send a message to people. We, in our office, try to think outside the box and talk to people about calling us, not being afraid to call us. So our message is, we don't want you to commit fraud, we don't want you to tolerate fraud, and we want you to report fraud. So for the business owners out there, if they suspect that their employees is committing fraud, workers' compensation fraud, should they contact the office directly or
they handle it on their, they should handle it on their own. That we have a hotline number for them to call, and we have posters that we have provided to people in all different businesses to give the number to report it, and it shows a picture of a person in jail. Kính thưa quý vị, câu hỏi mà công viên được đặt ra đó là nếu mà quý vị là những người chủ nhân thương mại của những căn tiệm mà nghĩ ngờ rằng là những nhân viên của quý vị đang có những gian lận về Worker Compensation Fraud đó, thì quý vị có thể liên lạc với văn phòng biện lý của quận hạt San Diego. Cái số điện thoại quý vị thấy trên màn ảnh, số điện thoại đó quý vị có thể gọi và không biết quý vị là ai. Vì đây là những cái điều sẽ giúp cho chúng ta không những mà chúng ta bắt được những người đang phạm tội như vậy, giảm được cái số tiền liên quan tới những cái công việc của chúng ta, nhưng mà cũng giúp cho những ngân sách của tiểu bang California được giảm xuống, vì không có nhiều người phạm tội thì ngân sách sẽ được giảm xuống một cách rất là nhiều. Can you give us an example of some of the cases that the DA office work on and you have successfully arrested those people? Well, for businesses that don't pay workers' compensation, we have prosecuted companies because it's not fair to the workers because they can't get health care. And it's also not fair to other businesses because it doesn't create good competition. It's unfair for businesses not to pay workers' comp while some businesses do. So we prosecute those that don't pay it. Kính thưa quý vị, một cái ví dụ rất là đơn giản là những cái công ty mà làm việc ngang hàng với nhau có những sự cạnh tranh không được công bằng. Ví dụ có những công ty trả tiền mặt mà những nhân viên đó không có nhận tiền trách hàng tháng, thì những cái công ty đó cái số lợi nhuận của họ sẽ được cao hơn và gây ra những cái sự cạnh tranh không được công bằng, thì văn phòng biện lý của quận hạt San Diego District Attorney sẽ tới làm việc chung với những công ty này để bảo đảm rằng là những cái quyền lợi của những công ty khác được làm việc chung với họ cũng đứng trên một cái lĩnh vực quân bằng. Làm như vậy sẽ tránh ra được những cái sự cạnh tranh không công bằng cho những người đang làm việc với nhau. And then there's another kind where the employee pretends to have an injury. Yeah. And so we want people to report it. Say they have a back injury, but somebody in the office sees them picking up a big box at home. They report that, and so then we look at that person because now that's going to drive everybody's insurance prices up. Và một cái điều mà bà Bonnie vừa trình bày rất là dễ hiểu, đó là nếu trong công ty của chúng ta hay là chúng ta biết những người nào đang gian lận trên cái phương diện bảo hiểm của sức khỏe, nó là chúng tôi bị đau lưng, đau chân, đau tay vì khi làm việc, chấn thương vì lao động cho nên không làm việc được, nhưng người đó lại ngược lại đi ra làm việc một nơi khác để nhận lấy tiền mặt, thì cái điều đó sẽ gây ảnh hưởng rất là nhiều, bởi vì cái tiền insurance, tiền bảo hiểm của công ty quý vị sẽ tăng lên vì quý vị đã phải trả tiền cho những người đó và những người đó đang gian lận trên số tiền bảo hiểm của quý vị, cho nên quý vị phải báo cáo liền với cái đường dây mà quận hạt San Diego đưa ra của District Attorney đưa ra để chúng ta có thể giảm được những số tiền chi phí đó. So the worker compensation fraud, is it also only limit to the injury that you just share, or let's say if a company is paying an employee cash, is that also considered as workers' compensation fraud, or is it a whole different ballgame, a whole different issue? Well, if they're not paying their workers' compensation premiums, that's what they have to pay in order to be in the pool to get the payments, then that would be a fraud. So if they're paying cash and not paying their premiums, then that would be a fraud. Và một cái điểm nữa chúng ta cần để ý đó là nếu mà một công ty nào trả tiền mặt cho nhân viên mà thôi, nhưng mà không trả cái phần gọi là premium để cho những cái bảo hiểm cho những người nhân viên đang làm việc với mình đó, thì đó cũng được liệt kê vào là cho những người đã gian dối với chương trình bảo hiểm của một cái công ty hoặc là một bảo hiểm của cá nhân trong công việc lao động của một người đó, cho nên chúng ta phải để ý những cái điều đó. Great Plaza Buffet, hãy đến với Great Plaza Buffet để tha hồ được thưởng thức các món ăn đồ biển seafood và một rừng thức ăn với 150 món ăn vô cùng hấp dẫn hàng ngày như cua rang muối, oyster, coconut shrimp, nghêu xào gừng, sushi, cá salmon, thịt bò bít tết và còn nhiều nữa. Great Plaza Buffet phong cảnh thanh nhã lịch sự, rộng rãi có quầy bia và rượu, có phòng party room riêng biệt thích hợp cho gia đình và hội đoàn. Great Plaza Buffet có cả dịch vụ buffet to go tiện lợi cho quý vị order trong dịp tiệc tùng. Great Plaza Buffet với đầy đủ các món ăn hấp dẫn, dinh dưỡng, tươi ngon
ngon, hợp vệ sinh, dùng 100% dầu thực vật. Đặc biệt chỉ có tại Great Plaza Buffet, free nước ngọt và 10% off cho khán giả của VNTV. Great Plaza Buffet tọa lạc tại 1840 Garnet Avenue, San Diego, California 92109. Điện thoại 858-273-6868. Tin vui, Việt Bakery tưng bừng khai trương với đầy đủ các món ăn hấp dẫn như phở, các loại bún, các loại cơm như cơm gà Hải Nam không đâu sánh bằng, bánh cuốn, bánh mì, các loại bánh ngọt tráng miệng, chè xôi thơm ngon, không quá ngọt. Việt Bakery còn có cà phê sinh tố trái cây các loại. Nhân dịp khai trương, Việt Bakery bớt 30% cho quý vị khi ăn tại tiệm Phút to go mua 2 tặng 1. Việt Bakery 3904 Convoy Street, Suite 101, San Diego. Điện thoại 858-268-8438. A lot of people they think that if they call the office to report on somebody that they know or a business that they know, their identity will be revealed, and people will know who they are. What are the protection that your office have? Well, if they call, they can call anonymously and give us some information, and then we will follow up on that information. But if they are a witness, we will need to have them in court to prove our case. But we want people to feel comfortable calling us because we want to prevent fraud instead of prosecuting it. Cái câu hỏi mà công viên được đặt ra đó là khi mà chúng ta biết được một người hay một công ty nào đó đã gian lận về cái bảo hiểm lao động mà để họ có quyền lợi riêng, cá nhân riêng, không gây ra sự công bằng cho những người khác, thì kính thưa quý vị, chúng ta có thể gọi cái số điện thoại của District Attorney và số điện thoại đó sẽ bảo vệ, mà quý danh của quý vị sẽ bảo vệ những gì mà quý vị không muốn cho người ta biết. Thế nhưng nếu quý vị là những người đã chứng kiến được những sự việc đó xảy ra, thì mà khi chúng ta gọi báo cáo với văn phòng District Attorney thì chúng ta sẽ được mời gọi lên để làm những người chứng nhân. Và quý vị không ngại, bởi vì khi mà chúng ta làm trách nhiệm của một người công dân như vậy thì cái trách nhiệm của chúng ta đã giúp cho cộng đồng của chúng ta được an toàn hơn. Trách nhiệm của chúng ta đã giúp cho những cái cơ sở thương mại được cạnh tranh một cách công bằng hơn, và cái nhiệm vụ việc làm của chúng ta giúp cho mọi người làm việc có được cái đồng tiền trả xứng đáng nhiều hơn. So what is the logo or the slogan for this? Don't do it. Don't do it. Don't do it. Don't tolerate it. And do report it. And do report it. So what is the hotline? The hotline number I have is 1-800-315-7672. That's right. And they should call if they have a question as well. And we do have people that speak Vietnamese or Tagalog in our office. We can help in various ways, and the California Department of Insurance can help as well. Và kính thưa quý vị, con số mà công viên vừa đưa ra đó là số 1-800-315-7672. Công viên xin được đọc lại, đó là 1-800-315-7672. Quý vị có thể gọi lên văn phòng này và có những người nói tiếng Việt Nam để giải thích với quý vị, hoặc là ngay cả khi quý vị có bất cứ những câu hỏi nào trong tương lai, lo lắng về vấn đề bảo hiểm của cái cơ sở thương mại của quý vị, có những người gian dối về cái cơ sở thương mại của quý vị như thế nào, gọi lên để lấy tin tức. Quý vị có thể gọi lên và có những người nhân viên sẽ giải thích cho quý vị biết. If they need to have materials in Vietnamese, or they want to find out if the DA office have any workshop in the community, how do they find that out? Well, usually we do advertise it in newspapers that are for each community. And we have the poster that's in these communities as well. Our website is www.sandiegoda.com. Kính thưa quý vị, cái website mà công viên xin được đọc lại đây đó là www.sandiegoda.com. Khi quý vị vô trong cái website này, quý vị sẽ có tất cả những cái thời khóa biểu của văn phòng District Attorney. Trong cộng đồng của chúng ta có những cái chương trình hướng dẫn, có những lớp học hay là những lớp dạy để quý vị hiểu rõ thêm về quyền lợi của quý vị là một công dân tại Hoa Kỳ như thế nào, quyền lợi của quý vị của một người đang cư ngụ tại thành phố San Diego là như thế nào, để chúng ta hiểu rõ về nhiều vấn đề này nhiều hơn. And our team that's going around is Jesse Navarro, who is our community person, and Dom Dugo, who is the chief of our insurance fraud division. And they are going out talking to different groups and are available to different groups to go out and talk to them
about specific things. Và kính thưa quý vị, trong hàng ngũ của văn phòng District Attorney sẽ có những cái người đại diện cho văn phòng, ví dụ như là ông Jesse Navarro mà quý vị đã gặp, và Chief của bên văn phòng của Department of Insurance cùng làm việc chung với nhau, có những cái chương trình huấn luyện, những lớp hội thảo để giải thích những câu hỏi mà quý vị đang có liên quan tới Workers' Compensation Fraud, những vấn đề mà lao động như thế nào, bảo hiểm của lao động mà có những người khác họ lợi dụng cái đó để ảnh hưởng tới cái số tiền họ thu nhập được từ cơ quan của chúng ta đang làm việc. We are also available, though, Jesse Navarro, to talk about other public safety questions and prevention programs as well. So a call to our office for community groups, we will outreach there too. We're about creating relationships and trust with all of our communities. Và cái điều mà con Viên thấy rất là hay như bà Bonnie vừa trình bày đó là văn phòng District Attorney, văn phòng biện lý của quận hạt San Diego muốn có được một cái sự gắn bó giữa cộng đồng của người Việt Nam chúng ta với văn phòng để có thể làm việc chung với nhau. Bởi vì cớ đó văn phòng biện lý của quận hạt San Diego không những chỉ nói về vấn đề là worker compensation fraud mà thôi, nhưng mà còn có những vấn đề nói về những vấn đề về luật pháp, về những cái mục đích khác nhau, những cái đề tài khác nhau để quý vị có thể hiểu được. Nếu quý vị còn nhớ, cách đây hơn 6 tháng về trước khi ông Jesse Navarro đến đây cùng chia sẻ với chúng ta về vấn đề liên quan tới gian lận trong nhà cửa, thì chúng ta biết rằng là văn phòng biện lý có những cái đề tài khác nhau để chúng ta có thể tìm hiểu và biết rõ nhiều hơn, và những tài liệu mà văn phòng biện lý sẽ gửi đến quý vị để bằng tiếng Việt Nam. Throughout the years, we face a lot of cut at different agencies, like I mentioned earlier, but your office was still able to maintain the same level of services to the community. Can you share a little bit about that? How did you guys manage to do that? And to me, that is a very good point that the community need to know so we can continue to build the support and the trust between the DA office and the Vietnamese American communities. Well, when I came into office, what we looked at was how we did business. And we created a team that looked at everything we do and came up with new ideas, like technology, to help us be more efficient and more effective. And working together, we've been able to do this and avoid any layoffs. Một trong những điều mà văn phòng District Attorney của quận hạt San Diego như bà Bonnie vừa trình bày đó là trải qua dòng thời gian trong những năm tháng vừa qua, chúng ta biết rằng là con tàu kinh tế của Hoa Kỳ đang đi xuống dốc rất là nhiều. Nhất tất cả những cái cơ quan của chính quyền đều bị cắt giảm rất là nhiều, đặc biệt những cái trong quận hạt San Diego chúng ta. Thế nhưng kính thưa quý vị, đối với quận hạt San Diego chúng ta, văn phòng District Attorney lại không bị giảm, bởi vì dưới sự hướng dẫn của bà Bonnie Dumanis và nhân viên của bà đã sửa đổi lại những phương cách làm việc và gần gũi với cộng đồng nhiều hơn qua phương cách làm việc với những nhân viên đi sâu vào trong cộng đồng, giải thích những câu hỏi và những thắc mắc của những người dân trong cộng đồng có. Và bằng cách đó, bà đã gây dựng được một cái niềm tin của những người dân trong cộng đồng của thành phố quận hạt San Diego và làm việc chung một cách rộng rãi. Và vì cớ đó, văn phòng của bà đã không bị lay off và vẫn còn đầy đủ những nhân viên để làm việc chung với chúng ta để giữ thành phố San Diego chúng ta một nơi an toàn cho mọi người cùng sinh sống. $40 billion is a huge number. $4 billion is a huge number for California. Do you see this number will go down, or it has been going up since the past few years? Well, that's why we're doing this educational programming with the communities so that it will go down. We've worked with public agencies, private business, and they have prevented fraud, and so that number will go down. What are some of the benefits for the community, for the business owner, for the employee and employer if this number is going down? Well, if this number goes down, it'll be more money in their pockets because it'll be an even playing field for businesses, fair competition, and for employees, it will make sure that they are treated safely in their business work. Kính thưa quý vị, con số 4 tỷ đó là một con số khổng lồ cho tiểu bang California khi chúng ta nói tới vấn đề lạm phát của những người nào cố ý phạm pháp về cái tội danh là ăn gian bảo hiểm của việc làm. Nếu con số 4 tỷ này, 4 billion, đi xuống thì tất cả những người đang có làm chủ một cơ sở thương mại sẽ được một cái điều lợi lớn nhất, đó là cái số tiền mà họ phải đóng vô cho nhân viên nó sẽ bị giảm xuống một phần lớn.
Đó là điểm thứ nhất. Cái điểm thứ hai đó là tất cả những cái công ty đang làm việc chung với nhau, họ đều đứng trên một cái phương diện là cạnh tranh một cách công bằng và không bị ảnh hưởng bởi một người nào có một cái lợi riêng nằm dưới gầm bàn và người đó có quyền lợi hơn những người khác. Và cái điểm thứ ba là tất cả những nhân viên đang làm việc cho tất cả những công ty này đều được bảo vệ một cách hoàn toàn và chính đáng. Và nếu mà tất cả chúng ta là những cái người mà đang hợp tác và cùng bắt tay làm việc chung với lại San Diego District Attorney này đó, thì chúng ta sẽ giúp cho cộng đồng của chúng ta được một nơi an toàn nhiều hơn. Because of time, going to run out before we have a closure to our conversation today. Is there anything else that you would like to share with the Vietnamese American community about the District Attorney Office in general, as well as the workers' compensation specifically? Well, I'm proud to have members of the Vietnamese community that work for me and with me, and I'm proud to have input from all of the community in making our decisions. As a former judge and as the district attorney, it's important that the community be a part of anything we do. Kính thưa quý vị, bà Bonnie Domanis rất là hân hạnh có được những nhân viên Việt Nam làm việc ngay văn phòng biện lý của bà ta, ngay tại District Attorney, cũng như là bà rất là cảm thấy hân hạnh được cộng đồng người Việt Nam chúng ta ủng hộ bà trong những năm tháng vừa qua, bắt tay làm việc chung với văn phòng biện lý. Bà biết chắc rằng nếu cộng đồng người Việt Nam tại San Diego cùng nắm tay làm việc với văn phòng District Attorney thì chúng ta sẽ có một tương lai tốt đẹp hơn, chúng ta sẽ có một thành phố đẹp đẽ hơn, chúng ta sẽ có một quận hạt an toàn hơn và mọi người đều vui vẻ. Và kính thưa quý vị, câu chuyện 20 phút với Quang Viên buổi tối hôm nay hy vọng rằng là đã mang lại một niềm vui với gia đình và chính cho quý vị. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình 20 phút với Quang Viên. Thank you, Bonnie Domanis, for coming here tonight. We are so glad to have you on board and share all the important issue about the district attorney, also worker compensation fraud to the Vietnamese American community. Thank you, and we are looking forward to have you join us again. Thank you.